Chào các bạn, khi bạn nâng cấp từ Win 7 lên Win 10 mà bị lỗi Vision Not sure what happened, error code 0x80072F8F 0x20000 thì sau đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách khắc phục và nâng cấp từ Win 7 lên Win 10 không làm mất dữ liệu trên máy tính của bạn cũng như các phần mềm đã cài đặt. Trước tiên, để cài đặt được Windows 10 thì cấu hình máy tính của bạn tối thiểu đó là bộ xử lý 1 GHz hoặc cao hơn, RAM 1 GB cho phiên bản 32 bit hoặc 2 GB cho phiên bản 64 bit. Nhưng bạn nên nâng cấp khi RAM 4 GB trở lên sẽ không làm máy đơ flash. Dung lượng ổ cứng tối thiểu đó là 16 GB cho hệ điều hành 32 bit hoặc 32 GB cho hệ điều hành 64 bit. Về card đồ họa thì DirectX 9 trở lên với trình điều khiển WDM 1.0. Màn hình hiển thị thì 800 x 600. Máy tính của mình thì đang xài Win 7 Pro. Sau đây mình sẽ nâng cấp máy tính của mình từ Win 7 lên Windows 10. Đầu tiên bạn cũng mở trình duyệt web lên, nhập vào từ tải Win 10 rồi tìm kiếm. Có các kết quả, bạn nhấp vào trang Download Windows 10 Disk Image ISO File Microsoft. Tại trang tải xuống Windows 10 này, bạn không bấm vào mục Download Tool Now mà hãy bấm phím F12 hoặc nhấn tổ hợp phím Ctrl+Shift+Y để kích hoạt giao diện mở rộng trên trình duyệt web. Giao diện này sẽ có rất nhiều đoạn mã nằm bên tay phải. Bạn không cần quan tâm về các đoạn mã đó. Bạn chỉ cần click chọn vào biểu tượng hình di động ở bên trên góc trái của đoạn mã. Vì chúng ta đang giả lập thiết bị di động để tải file ISO ngay trên máy tính. Sau đó rồi bạn nhấn phím F5 hoặc nhấn vào mục mũi tên hình tròn để tải lại trang. Trang sẽ ra giao diện mới. Tại đây, bạn click vào mục Select Edition, chọn Windows 10 Multi Edition ISO, rồi click vào mục Confirm. Tiếp theo, mục lựa chọn ngôn ngữ. Bạn nên chọn English United States hoặc English International. Nào cũng được. Rồi chọn Confirm. Giao diện này sẽ xuất hiện cho bạn hai phiên bản. Windows 10 là bản 64 bit và bản 32 bit. Tùy vào máy bạn bao nhiêu bit thì bạn click vào phiên bản bấy nhiêu bit để tải về. Để kiểm tra máy tính bạn đang xài bản 32 hay 64 bit thì bạn quay lại mục xem cấu hình máy tính. Tại mục System Type sẽ cho bạn biết bạn đang xài bản bao nhiêu bit. Nếu để 64 bit Operating System thì là bản 64 bit. Còn để 32 hay 86 thì là bản 32 bit. Máy mình 64 bit nên sẽ tải bản 64 bit. Bạn chờ để máy tải về. Tùy vào tốc độ mạng mà thời gian tải sẽ nhanh hay chậm. Do thời gian tải lâu nên mình sẽ tua nhanh. Sau khi tải về xong thì nó sẽ nằm trong thư mục download của máy tính bạn. Vì thư mục download thuộc ổ C nên mình sẽ chuyển file ISO qua ổ khác. Nếu mấy bạn tải về không nằm trong ổ C thì không cần chuyển. Vì sao phải chuyển? Vì chuyển để khi cài đặt sẽ ít bị lỗi hơn. Sau khi chuyển qua ổ khác, ổ C rồi, tiếp theo bạn cần cài phần mềm giải nén file ra. Có thể là WinRAR hay zip. Nếu bạn đã cài rồi thì không cần cài. Còn chưa cài, có thể xem cách cài đặt phần mềm giải nén mình đã để ở phần mô tả của video. Mình cài rồi nên sẽ bỏ qua bước này. Sau khi cài phần mềm giải nén xong thì bạn giải nén file ISO ra. Bạn click chọn vào file ISO rồi chọn mục Extract to Windows 10 22H2 English International x 64. Chờ cho máy giải nén ra.
Sau khi giải nén xong sẽ ra một thư mục có tên giống với file ISO. Bạn mở thư mục đó ra. Trong đây có các file và thư mục. Bạn click chọn vào file Setup. Sau đó click chuột phải chọn Run as Administrator. Có một thông báo hiện lên. Bạn chọn Yes. Chờ vài phút để máy khởi chạy Windows 10 Setup. Cửa sổ Windows 10 Setup hiện ra. Tại đây bạn click vào mục Change how Windows Setup Download Update. Sẽ có hai lựa chọn. Thì bạn chọn mục Not at the moment, vì cài đặt xong sẽ update sau, sẽ nhanh hơn. Rồi chọn Next. Bạn chờ để máy kiểm tra để sẵn sàng cài đặt. Hiện lên các điều khoản của Microsoft thì bạn chọn Accept để tiếp tục. Đợi máy check. Nếu hiện lên thông báo này thì bạn chọn OK để tiếp tục. Chờ máy kiểm tra bản cài đặt. Cửa sổ sẵn sàng cài đặt hiện ra. Tại đây bạn có thể nhấn Install để cài đặt luôn. Còn muốn chỉnh sửa cài đặt, bạn chọn Change what to keep. Nếu bạn chọn mục đầu tiên thì khi nâng cấp sẽ không bị mất dữ liệu cũng như các phần mềm đã cài đặt. Mục thứ hai thì chỉ giữ lại các dữ liệu, còn mục 3 sẽ xóa hết tất cả các file lẫn dữ liệu. Để không bị mất dữ liệu cũng như các phần mềm đã cài đặt, mình sẽ chọn mục 1 rồi chọn Next. Cửa sổ Ready to Install hiện lên một lần nữa. Bạn chọn Install để cài đặt. Bạn chờ máy cài đặt và update. Trong quá trình này thì bạn cần giữ nguồn cho máy để cài đặt và update, tránh mất nguồn sẽ gây ra lỗi. Máy sẽ tự động cài đặt và update cũng như reset lại vài lần. Bạn để máy tự động update. Do thời gian lâu nên mình sẽ tô nhanh. Tầm khoảng 20 đến 30 phút cài đặt và update xong thì một cửa sổ lựa chọn cài đặt quyền riêng tư thiết bị hiện lên. Bạn chọn Accept để vào Win 10. Vậy là mình đã nâng cấp thành công máy của mình lên Windows 10. Sau khi nâng cấp xong thì bạn cần tắt cái dự báo thời tiết để tránh tình trạng bị đơ lag thanh tab 3. Bạn nhấp chuột phải vào thanh tab 3 rồi chọn New and Internet. Sau đó chọn Turn Off thì đã tắt xong. Tiếp theo bạn nên vào Windows Update để update driver cũng như các cập nhật mới của Windows. Từ biểu tượng Windows, bạn chọn Setting, sau đó chọn vào mục Update and Security, rồi chọn Check for Update để máy update. Khi nâng cấp lên Windows 10 thì ổ C của bạn có một file windows.old. Nếu sử dụng Win 10 luôn thì bạn xóa file đó đi cũng được, còn muốn trở lại Win 7 thì không nên xóa. Khi muốn trở lại Windows 7, bạn chỉ cần vào mục Setting, chọn vào mục Update and Security, rồi nhấp vào mục Recovery. Muốn trở lại Win 7, bạn chọn mục Get Start của mục Go Back to Windows 7. Bạn có thể xem chi tiết video mình hướng dẫn ở phần mô tả của video. Vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn biết cách nâng cấp máy tính của mình từ Win 7 lên Win 10. Nếu thấy hay hãy like, share và đăng ký kênh để xem nhiều video khác. Xin chào và chúc các bạn thành công.